Rồi thì mình là khách mình lại tiếp tục test thêm 10 cây nữa nha anh em, là tổng cộng là 20 cây nha. Rồi uy tín cho anh em luôn nha. 10 cái set cây que hàng á còn nằm ở phía dưới luôn nha, và tiếp tục thêm 10 cây tiếp theo cho anh em để cho test cái độ uy tín luôn nha anh em ơi. Đó, xin nhắc lại với anh em là mấy hàng điện tử Kemi 3 bo trắng thì hiện tại hồi nãy khách em có hàng 10 cây que hàng 3 ly 2 tại đây rồi. Bây giờ sẽ tiếp tục nghỉ 5 phút và hàng tiếp 10 cây nữa, là tổng cộng là 20 cây trong vòng chưa tới 50 phút nha anh em, chưa được 50 phút mà ảnh hàng 20 cây nha. Thì anh em thông cảm thì khúc này em sẽ bắt đầu tua nhanh nha. Bây giờ em sẽ bắt đầu tua nhanh để qua khúc này nha, do là trong cái quá trình hàng mỗi cây thì nó sẽ lâu, và 10 cây thì thời lượng video mình nó sẽ rất là lâu luôn nha, nên là mình sẽ tiếp tục tua cái này nha. Rồi, cây thứ nhất. Anh đi vòng qua đây cái giờ mới màn hình được, con thấy bây giờ mỏng không à? giờ màn hình. Giờ màn hình đó đúng rồi.
ok rồi. Thử thử cái máy hàng cho ta. Cái này cho nó ngon. Đổ sao được không? Đi cho 2 cái máy chạy đổ sao không tới. Thử cái máy kia để cho ta được. Cái này ok không chứ? Có ra mình đuổi đẩy chiếc xe qua. Quay mấy cái xếp này nha. Đứng là biệt lên núi ở rồi. Lên núi ở sao không giật. Quay mấy cái xếp